Hello, chào anh em. Chào mừng anh em đến với gà FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Nói chung là cũng khá là lâu mình không ra video về xếp hạng cầu thủ và nhân tiện thì thời điểm hiện tại chúng ta cũng đã có thêm rất nhiều thẻ cầu thủ mới, cũng như là gần như các thẻ cầu thủ này chúng ta cũng không còn biến động quá nhiều, thì mình sẽ quay trở lại với series này. Và lần này sẽ là một vị trí cực quan trọng và được em quan tâm rất là nhiều, đó chính là vị trí thủ môn, vị trí mà án ngữ ở trong khung thành để có thể cản phá được các tình huống dứt điểm cũng như là tấn công của đối bạn. Thực ra thì ở vị trí thủ môn chúng ta cũng chỉ cần có 1 đến 2 tình huống cản phá ảo là được. Nói chung là hiện nay tiền đạo cũng chất lượng, rất chất lượng, nên là thủ môn cũng chỉ cần cản phá 1 đến 2 tình huống là ok. Và ngoài ra thì những cái sự lựa chọn này, những sự đánh giá này đều dựa trên những cái trải nghiệm của mình. Do đó thì nếu như anh em có bất kỳ góp ý nào thì cùng chia sẻ dưới phần comment nhé. Ok, và trước khi bắt đầu video này, anh em ủng hộ Gà bằng cách cho Gà một like, một đăng ký kênh, và anh em nào có nhu cầu nạp Star Pass hoặc là FC Point để có cho mình những con hàng chất lượng thì có thể inbox Gà thông qua Zalo để được hỗ trợ làm nhé. Ok, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Ok, và đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng bắt đầu với danh sách là không nên dùng. Thực sự thì danh sách này là các cầu thủ mình lựa chọn là không nên chứ không phải là không ngon, tại vì là các cầu thủ này cũng có khả năng phản xạ, chọn vị trí khá là tốt. Tuy nhiên thì theo cái đánh giá của mình thì những con hàng này có cái điểm yếu, đó chính là chiều cao không được quá tốt. Và thực sự thì hiện nay trong game thì những thủ môn có chiều cao không tốt thì nó cũng hơi khó sử dụng anh em ạ. Cụ thể thì trong danh sách này mình có 2 con hàng, đó chính là con hàng Summer, 2 thẻ cùng thẻ của Euro cũng như là thẻ của TOTS. Thực sự 2 con hàng này nói chung là cái khả năng phản xạ khá là ổn, nhưng mà chiều cao không được quá ngon khi cái chiều cao chỉ là 1m83 thôi. Và ngoài ra nữa chúng ta có 3 thẻ của Ocampos, đó chính là thẻ của cái phần sự kiện này, chúng ta có thẻ của thẻ Copa America và ngoài ra có thêm thẻ của Hero. Thực sự thì những cái thẻ này thì con hàng Ocampos này phải nói là có khả năng dê dắt khá là ổn, do đó chúng ta có một cái thẻ của sự kiện ship con hàng này cũng đã lên đá là vị trí là CM. Do đó những cầu thủ này thực sự thì có thể phản xạ tốt, nhưng mà với cái chiều cao khá là thấp như con hàng Campos chỉ là 1m70 thôi thì mình đánh giá không cao. Mặc dù có cái Euro cao, tuy nhiên thì mình khuyên anh em là chúng ta không nên sử dụng hoặc là anh em không nên mua anh em nhé. Và tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến danh sách là tạm ổn. Tạm ổn thì những con hàng này về cơ bản thì cũng có khả năng sử dụng được nếu như anh em yêu thích. Tuy nhiên nhìn chung thì những cầu thủ này cũng không hẳn là quá ngon. Đầu tiên thì chúng ta có 2 thẻ của con hàng này, Ederson. Ederson thì trong cái mùa giải hiện tại, trong cái phiên bản FC Boy hiện tại thì mình đánh giá không cao, khi mà cầu thủ này trong trải nghiệm in game có khả năng phản xạ cũng không quá chất lượng, ngoài ra khả năng chọn vị trí cũng không quá ổn. Thực sự thẻ này thì mình chỉ đánh giá mức tạm ổn thôi. Tiếp theo chúng ta có 2 thẻ của Pickford. Pickford thì nói chung là phản xạ ổn, chọn vị trí ổn, đổ người ổn, nhưng mà cầu thủ này có cái chiều cao cũng chưa được quá tốt đâu, khi mà chiều cao của con hàng Pickford chỉ là 1m85. Ngoài ra là thẻ của Oblak, thẻ này là một thẻ của sự kiện là Champions League. Nói chung là Oblak những cái thẻ khác mình thấy khá là ổn, nhưng mà riêng cái thẻ Champions League này mình thấy là không quá ngon anh em ạ. Tiếp theo thẻ của Livakovic này, thẻ của Kakia hoặc là thẻ của Bravo là những thẻ mà cũng gọi là nếu như mà anh em là mới chơi, anh em mở pack được những con hàng này anh em vẫn có thể sử dụng. Còn nếu như mà những thẻ này anh em mà lên chợ mua thì mình khuyên anh em là chúng ta không nên mua anh em nhé. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đến với danh sách là các cầu thủ nên dùng. Tại danh sách này thì những con hàng này anh em hoàn toàn có thể sử dụng được, tại vì những con hàng này cũng khá là ngon. Đầu tiên chúng ta cùng điểm qua con hàng là Casillas. Thực sự thì Casillas vẫn có một cái điểm yếu, đó chính là chiều cao chỉ là 1m85 thôi. Tuy nhiên thì con hàng này có khả năng phản xạ, khả năng đổ người, chọn vị trí cực kỳ tốt. Nói chung là con hàng này có một cái điểm yếu duy nhất, đấy chính là cái chiều cao thôi anh em ạ. Do đó thì mình sẽ xếp ở danh sách là nên dùng. Tiếp theo chúng ta có con hàng là Muslera. Con này thì sẽ có chiều cao là 1m90 này, ngoài ra có khả năng chọn vị trí cũng khá là tốt, có năng xử lý bóng tốt. Thực sự con hàng này nói chung là phản xạ của con hàng này ở mức tạm ổn thôi, chưa quá ảo đâu, nhưng mà con hàng này có chiều cao tốt, chọn vị trí ổn thì có thể cản phá được các tình huống sút sai nha em ạ. Tiếp theo là thẻ của Ter Stegen, cũng là một thẻ ổn, một thẻ của sự kiện là Centurion. Ngoài ra chúng ta có thẻ Donnarumma, một thẻ của sự kiện Rival. Cái con hàng này thì tất nhiên rồi, anh em nên mua cái phiên bản rank cao nhé. Tương tự là con hàng John Hart. John Hart là một thẻ của sự kiện Centurion, thì 2 thẻ này anh em có thể sử dụng. Tuy nhiên anh em cần mua cái bản rank cao, tầm khoảng rank màu đỏ là khá là ok, tại vì con hàng John Hart này nói chung là vẫn được rất nhiều anh em đánh giá cao, mà là một con hàng mà khá là ảo. Đặc biệt là chúng ta có thêm một cái phiên bản của cái EOE, cái phiên bản mà anh em có thể đá cái phần challenge mode để có thể nhận được con hàng đó. Tuy nhiên thì trong lúc tải cái ảnh xuống mình quên mất tải cái ảnh của phiên bản EOE, nên là con hàng đấy cũng là một con hàng nên dùng, anh em có thể sử dụng. Tiếp theo là con hàng Alisson Becker. Con hàng này thì chúng ta có 2 thẻ, là một thẻ của sự kiện là Todes, là cái thẻ này là của sự kiện là UTTI. Thực sự thì cái phiên bản này trước đây cũng đã làm mưa làm gió một thời, tuy nhiên thì thời hiện tại chúng ta cũng đã bị fix khá là nhiều, do đó thì mình sẽ xếp nó ở sẽ là nên dùng. Ngoài ra có thêm thẻ của Unai Simon, cũng là một thẻ khá là ảo nhé. Thực sự con hàng này có cái chiều cao cũng khá là tốt, khi chiều cao là 1m90. Ngoài ra khả năng đổ người,
khả năng chọn vị trí, khả năng phản xạ khá là tốt. Thực sự con hàng này mình gặp cũng nhiều rồi, nói chung là cũng ảo và anh em hoàn toàn có thể sử dụng được. Tiếp theo là hai bố con của Summerchain, chúng ta có Peter Summerchain là một bản 94 và con hàng là Capper Summerchain là một bản 96. Thì hai cầu thủ này thì cũng dùng được, nói chung là không quá ảo đâu và anh em hoàn toàn có thể sử dụng. Ngoài ra chúng ta có một cầu thủ có OR khá là cao là con hàng là Skorupski. Tuy nhiên thì cầu thủ này có cái chiều cao chỉ là 1m87 thôi, do đó thì những cầu thủ nào ít nhất là 1m9 trở lên thì mình sẽ đánh giá cao hơn khá là nhiều. Ngoài ra cầu thủ này cũng sử dụng được anh em ạ, không quá ngon đâu nhưng mà cũng sử dụng được. Và cuối cùng là con hàng là Dubravka, cũng là một thẻ mà anh em có thể sử dụng nếu như mà anh em mở được em nhé. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đến danh sách là ngon. Thực sự tại danh sách này chúng ta có những con hàng mà phải nói là cực kỳ chất lượng, anh em hoàn toàn có thể sử dụng. Đầu tiên là con hàng Obalak, một thẻ của sự kiện Euro. Con hàng này thì như mình đã chia sẻ rồi, trong cái phiên bản Champions League thì không quá ngon. Tuy nhiên trong cái phiên bản này cầu thủ này cũng đã toàn diện hơn rất nhiều khi mà có khả năng đổ người tốt này, khả năng chọn vị trí tốt, khả năng phản xạ tốt, tất cả mọi thứ đều ok. Tuy nhiên thì con hàng Obalak mình đánh giá cao ở trong cái chế độ là VSA hơn, còn trong chế độ head to head thì nhiều lúc cũng chưa quá ảo anh em ạ. Ngoài ra chúng ta có thẻ của Sedney, một thẻ của sự kiện Euro. Con hàng này có giá sẽ tầm khoảng là 50 triệu coin, anh em hoàn toàn có thể mua được. Và ngoài ra cầu thủ này có chiều cao là 1m95, một cái chiều cao mà cực kỳ ấn tượng. Ở vị trí thủ môn chúng ta có phản xạ ổn, chọn vị trí ổn và đổ người ổn. Nói chung con hàng này cũng là một con hàng mà mình thấy anh em sử dụng khá là nhiều và là một con hàng chất lượng. Tiếp theo là chúng ta có thẻ của Peter Crouch ở vị trí là GK. Con hàng này cũng là một thẻ của sự kiện xếp ship mới ra thôi. Tuy nhiên là với chiều cao là 2m01 thì phải nói là cũng có khá là nhiều lợi thế, nhưng mà con hàng này có khả năng phản xạ ổn thôi, còn đổ người thì nó cũng cao nên là đổ người chưa được quá nhanh đâu. Tuy nhiên thì cũng là một thẻ mà anh em đáng để em trải nghiệm khi mà cầu thủ này có cái chiều cao cực kỳ tốt. Ngoài ra chúng ta có thêm thẻ của Magnus này, thẻ của Peter Cech. Thì với nhiều anh em hỏi mình rằng dưới tầm giá là dưới 100 triệu coin thì nên mua con hàng GK nào. Thực ra thì dưới 100 triệu coin chúng ta có thể hoàn toàn mua được những con hàng như là con hàng Peter Crouch này, con hàng Sedney này, con hàng Obalak này. Tuy nhiên thì mình vẫn ưu tiên là anh em lựa chọn con hàng Peter Cech, thẻ của cái phiên bản là TTI này. Chúng ta mua cái bản rank màu cam ấy anh em ạ. Thực sự con hàng này là con hàng mà đáng đầu tiền bát gạo, anh em hoàn toàn có thể sử dụng. Còn nếu không thì anh em thích con hàng OR cao thì cũng có thể sử dụng con hàng Sedney, cũng khá là ổn. Ngoài ra có thêm thẻ của con hàng Unai Simon, như mình cũng đã chia sẻ rồi, trong cái phần nên dùng có một thẻ là của TOTS của thẻ Unai Simon là một thẻ ổn, và con hàng này cũng là một con hàng ngon trong cái phiên bản Euro này, anh em có thể sử dụng. Mình cũng gặp khá là nhiều anh em sử dụng con hàng này và phải nói là cực kỳ ảo em nhé. Ngoài ra chúng ta có thêm hai thẻ nữa OR thấp thôi, tuy nhiên thì cũng thể hiện khá là tốt trong các trận head to head để trên con hàng Castel cũng như là con hàng Lunin thì trước đây mới ra cực kỳ ảo luôn, và anh em cũng có thể mua cái phiên bản rank cao của con hàng này để có trải nghiệm tốt nhất anh em nhé. Ok, và cuối cùng thì chúng ta sẽ cùng đến một top 10 con hàng GK ngon nhất trong game thời điểm hiện tại. Thực ra những cầu thủ này khi mà nhìn qua thôi chúng ta cũng đều đã thấy là cực kỳ uy tín rồi. Đầu tiên là con hàng Corbel, một thẻ của sự kiện UCL. Cầu thủ này có cái chiều cao là 1m95, ngoài ra có khả năng phản xạ, khả năng đổ người, chọn vị trí cực kỳ tốt. Nói chung là mình vẫn đánh giá con hàng này là con hàng GK ngon nhất trong game thời điểm hiện tại. Ngoài ra chúng ta có thêm hai thẻ của Donnarumma, một thẻ của sự kiện Tốt S và một thẻ của sự kiện Euro. Thực ra thì cả hai thẻ đều ngon, tuy nhiên thì tất nhiên rồi cái phiên bản Tốt S lúc nào cũng sẽ ngon hơn cái phiên bản Euro một chút. Và ngoài ra thì nếu như mà em ít tiền thì em cũng có thể sử dụng cái phiên bản Euro, cũng là một phiên bản ngon và hoàn toàn đáng sử dụng. Tiếp theo là thẻ của Peter Summerchain. Tất nhiên rồi cái thẻ này là một bản nâng cấp rất nhiều so với cái phiên bản trước ở sẽ là nên dùng. Và ngoài ra là con hàng Van der Sar, một con hàng mà cũng đã chiếm top 1 vị trí GK một thời gian rất dài. Tuy nhiên thì khi chúng ta có thêm những cái thẻ của sự kiện như là Euro, của sự kiện là Tốt S cũng như là con hàng Corbel thì con hàng này mình tạm xếp ở vị trí thứ 5, và tuy nhiên thì con hàng này vẫn là một con hàng mà cực kỳ chất lượng. Ngoài ra thẻ của Sedney của sự kiện Tốt S này, chúng ta có Mamadou Fili, một cầu thủ mà có chiều cao lên tận là 1m99. Và ngoài ra khả năng phản xạ đổ người của con hàng này cũng cực kỳ tốt, là một con hàng mà anh em hoàn toàn đáng để trải nghiệm khi mà tầm giá chỉ tầm khoảng 80 triệu coin. Tiếp theo nữa chúng ta có thêm một phiên bản Corbel của sự kiện Tốt S này, chúng ta có con hàng Neuer thì phải nói là cực uy tín rồi. Trước đây anh em sử dụng cái phiên bản của sự kiện UCL chúng ta cũng đều đã biết là con hàng này phải nói là cực kỳ uy tín ở vị trí GK. Và cuối cùng danh sách này sẽ là cầu thủ Martinez, một cầu thủ mà cũng đã cản phá được 3 tình huống penalty ở trận đấu giữa Argentina và Ecuador để có thể là giúp Argentina lọt vào vòng bán kết. Và tất nhiên những con hàng này, tất cả những cầu thủ này đều ngon, tuy nhiên thì dựa vào cái tầm giá của anh em cũng như là dựa vào cái sở thích của anh em để có lựa chọn những con hàng phù hợp anh em nhé. Ok, và trên đây là bảng xếp hạng các cầu thủ đá vị trí thủ môn từ không nên dùng, tạm ổn, nên dùng, ngon và ngon nhất. Và tất nhiên là những cái sự xếp hạng này, những cái sự lựa chọn này đều dựa trên những cái đánh giá cũng như là quan điểm của mình. Do đó thì anh em đang sử dụng thủ môn nào, anh em đánh giá sao về con hàng đó thì ông chia sẻ dưới phần comment nhé. Và tất nhiên là sau bên này
Mình sẽ ra thêm các video khác về xếp hạng các vị trí khác. Do đó thì anh em đừng quên để lại cho Gà một like, một đăng ký nhá. Anh em, see you soon. Yeah.